Hồi nãy là cũng, hơi, mất chút xíu thời gian về cái chuyện cá nhân, nhưng mà thôi, mình cứ đem ra mình nói, huỵch toẹt ra một lần để cho người ta khỏi có thắc mắc nữa. Đó, rồi mình tiếp tục nói về cái vấn đề thành phố thông minh và xe hơi tự lái. Thì ở đây tôi nói trước về cái vấn đề xe hơi tự lái đi, tại vì nó cũng gắn vô trong cái thành phố thông minh của các anh chị. Vậy cái vấn đề xe hơi tự lái á, thì ở đây các anh chị lại lạm dụng quá trời nhiều về camera. Camera thì một cái camera các anh chị mường tượng như một cái con mắt, một con mắt của mình đây nè, nhưng mà các anh chị gắn nhiều cái camera. Các anh chị cứ nghĩ là gắn nhiều cái camera tức là một chiếc xe nó có nhiều con mắt, nó sẽ nhìn được nhiều hướng, nhưng mà nó sai ở cái chỗ đó là có nhiều con mắt thiệt, nhưng mà nó không thể nào mà xin nhìn xuyên qua đầu vật được, nó chỉ nhìn tới cái đầu vật rồi nó dừng lại tại đó, phải không? Cho dù các anh chị có nhiều con mắt cỡ nào thì các anh chị cũng đâu có thể nào mà nhìn cách xa đó 500-600 mét mà qua hàng chục chiếc xe, làm sao mà biết được trong cái hẻm đó có chiếc xe nào đi ra hay là không đi. Làm sao biết được, làm sao biết được trên cái đường đó có ai, có cái chiếc xe nào chứng đang vượt đèn đỏ hay không, làm sao các anh chị biết. Tại vì cái camera nó không thể nào mà nhìn tới cái chỗ đó được. Còn cái công nghệ xe hơi tự lái đó mà tôi vừa mới chuyển giao cho Nhật Bản đó, là hồi kỳ rồi chủ tịch nước Trần Đại Quang ông vừa bển ông thăm đó, ông đem cái công nghệ đó qua bển đó, là cái công nghệ đó chỉ dùng có 4 cái camera ở 4 hướng thôi, còn tất cả còn lại là dùng định vị. Là ở trên mỗi chiếc xe hơi đó là sẽ gắn một cái định vị bao gồm kích thước của chiếc xe luôn đó. Và chúng tôi đó bên đây tôi lại nghĩ là chia cái lane đường theo cái kiểu định vị luôn, tức là vô trong một cái phần mềm đó là tôi tích hợp những cái định vị GPS đó, là nó nằm ở trong mấy cái cục vàng vàng ở chia lên đường mà ngoài đường mình đi trên đường mình hay thấy đó, là tôi tích hợp luôn cái định vị trong đó. Đó là tất cả cái chiếc xe đều có định vị và lên đường cũng định vị luôn, đâm ra là cái chiếc xe đó đó, cái phần mềm điều khiển tự lái đó nó có thể nhìn xa hàng cây số, và nó biết được xung quanh nó có bao nhiêu chiếc xe đi tốc độ bao nhiêu, thậm chí chiếc xe đó có người lái hay không người lái nó không quan trọng, nhưng mà có cái định vị là nó có thể biết được là chiếc xe đó đã có qua len chưa, phải không, có vượt đèn đỏ hay chưa, chạy với tốc độ bao nhiêu, chiếc xe đó có bị phạm lực chưa, có bị cảnh sát ngược hay chưa đó. Và những cái chỗ dịch qua đường có người qua đường hay chưa, tại vì nó có những cái thẻ từ ngay trong chỗ đó, tức là mình đặt chân lên cái vạch qua đường á, là những cái thẻ từ nó quét ngang là nó biết liền, là nó sẽ báo cho những chiếc xe biết. Đâm ra như vậy là các anh chị không có cần phải phải gọi là sử dụng camera, mà sử dụng camera nó lại không có hiệu quả, là chúng ta dùng cái định vị và dùng cái làn sóng từ, là ở những cái vạch đi bộ và chúng ta dùng cái định vị đó, và chúng ta vẽ trên đó, tức là người người lái là họ chỉ cần nằm ngủ ở trên xe thôi, và chiếc xe tự chạy đúng lực. Còn những người nào mà tự lái á, thì ở đây á, là phần mềm á, thì nó luôn đúng lực thôi, nó không bao giờ phạm lực đâu. Chỉ có mấy ông lái thôi thì mới phạm lực, bởi vì mà cái định vị nó quan trọng ở cái chỗ là nó biết trước được là cái xe nào là người ta lái, còn cái xe nào là phần mềm đang lái, và nó chỉ ở cái trạng thái đề phòng với những cái xe mà người ta lái, tại vì họ sẽ vượt ẩu, phóng nhanh vượt ẩu đó, họ vượt đèn đỏ đó. Đó thì chỉ có đơn sơ vậy thôi, tức là nó đơn sơ lắm, chứ nó không phải như là các anh chị mường tượng như là công nghệ xe hơi tự lái là các anh chị phải gắn camera thiệt là nhiều, nhưng mà nó lại không quan trọng cái chỗ đó. Như Uber đi, Uber bên Mỹ đó, hồi kỳ rồi ra công nghệ xe hơi tự lái đó, mà tôi chắc với các anh chị sẽ không bao giờ áp dụng thành công, tại vì nó không thể nào mà gọi là lái được, nó không thể nào mình nhìn xa được, nó chỉ nhìn tới trước có cái chiếc xe hơi đó nó cản ngang đó là rồi xong rồi đó. Nó không, mà xe hơi tự lái nó đòi hỏi cái tầm nhìn nó phải xa hàng cây số, phải 500-700 mét thì nó mới có thể tự lái được, tại vì cái phần mềm nó luôn xử lý nó chậm chạp hơn cái con người mình, vì vậy nó phải, cái tầm nhìn nó phải xa, phải không, để mà nó biết nó giảm tốc độ hay nó tăng tốc độ ngay từ hồi cách đó 500-600-700 mét là nó đã biết rồi, chứ nó không có phải là tới như mình đi, mình tới mình đạp thắng liền, nó không có làm được cái chuyện đó đâu, phần mềm nó chậm lắm, nó xử lý nó hơi chậm hơn con người mình chút, không? Nhưng mà sau này từ từ cải tiến thì nó mới có thể là qua ngang ngửa với người mình thôi, chứ thực chất á thì phần mềm nó hơi chậm hơn, tại vì con người mình là được thiên nhiên tạo hóa nên nó đã qua nhiều cái kỳ tiến hóa rồi, nên nó gọi là rất là ok, chứ còn cái phần mềm thì mình cũng phải bây giờ là mới có làm thôi, bởi vì từ từ các anh chị sẽ làm được cái đó.
Và cái phần các anh chị chia lên đường đó đó, cái phần đó sau này các anh chị sẽ ứng dụng rất là nhiều khi mà các anh chị làm những chiếc xe hơi bay, khi mà cái công nghệ là 520 cực đó nó thành công rồi đó. Mà tôi biết là các anh chị đã nắm được rồi, khi mà tôi nói với các anh chị đó là hồi đó tôi kêu các anh chị làm một cái cực nóng một cái cực lạnh đó, là các anh chị đã làm cho nó bay lên được rồi. Và tôi biết như vậy đó, tại vì các anh chị không hiểu, các anh chị không có hiểu cái quả địa cầu, các anh chị không hiểu vì sao những cái vũ trụ nó luôn nằm một chỗ đó mà nó lại không trôi, trong khi các anh chị phóng một cái vệ tinh ra đi, hay không, các anh chị lại dùng một cái nhiên liệu để các anh chị giữ lại, còn những cái mảnh vỡ của cái vệ tinh mà các anh chị phóng ra đó thậm chí nó trôi hàng xa hàng ngàn cây số, các anh chị chỉ cần phóng ra thôi mà các anh chị buông cái lực đẩy của các anh chị là nó có thể trôi xa cỡ mấy ngàn cây số. Mấy ngàn cây số là ít, mấy chục ngàn cây số cũng không chừng nữa, nó trôi hoài luôn trong vũ trụ bao la đó. Tức là các anh chị không có hiểu đó là lý do tại sao có 3 nhà du hành vũ trụ Liên bang Nga mà hồi kỳ mà mới lập cái trạm không gian đầu tiên, mà khi mà phóng ra ngoài vũ trụ đó rồi quay trở về trái đất rồi chết luôn ở trong buồng lái đó. Tại vì sao? Tại vì cái áp suất nó tăng lên đột ngột, người ta bị bể mạch máu, người ta chết. Tại vì sao? Tại vì các anh chị không hiểu, các anh chị không hiểu quả địa cầu, các anh chị không hiểu có quy luật tự nhiên của người ta. Mình sống là mình phải sống trong tự nhiên, mình dung hòa với cái sức mạnh không thể nào cạn kiệt của tự nhiên được, chứ mình không thể nào mạnh hơn tự nhiên đâu các anh chị. Mình làm sao mạnh hơn tự nhiên? Tự nhiên nó tồn tại ngàn năm, vạn năm, còn con người mình chưa được 100 năm nữa thì chết mất đất rồi còn đâu nữa mà mình chống với tự nhiên. Mình không bao giờ làm lại tự nhiên, mình phải dựa trên cái sức mạnh của tự nhiên mà phát triển đó. Mà khi mà các anh chị làm được cái công nghệ 520 cực rồi phải không, là các anh chị có thể làm được một cái gọi là cái áp suất bằng lực hút giống như là trái đất vậy đó. Thì các anh chị đi ra ngoài kia đó, ngoài kia không gian đó, các anh chị vẫn không bao giờ sợ cái chuyện mà bể mạch máu chết nữa, sẽ không bao giờ có chuyện đó. Tại vì các anh chị luôn giữ cái áp suất ở cái mức độ gọi là cho phép được, cho phép con người ta sống được, phải không? Còn mà ai nói với các anh chị là ở ngoài không gian không có không khí, thì cái đó là cái phần đó để tôi nói ở cái phần sau. Phần này là tôi sẽ dùng cái công nghệ ô tô tự lái, ô tô bay nha, và thành phố thông minh, là cái phần kia kìa, cái phần mà không khí ở ngoài vũ trụ á, tôi sẽ nói với các anh chị phần sau. Và cái mục tiêu của tôi ở đây á, tôi ra đây lãnh đạo, một mặt là tôi đưa thế giới về hòa bình đó, tôi mở cửa kinh tế trên toàn cầu, đó là tôi nâng cái tầm văn minh nhân loại lên. Và cái mặt thứ hai đó là tôi có hai nhiệm vụ. Ở cái mặt thứ hai đó tôi có hai nhiệm vụ. Một là chinh phục đại dương xanh thẳm đó không? Tức là mình xuống dưới sâu ở dưới đáy đại dương để mình coi có cái gì đó. Dạ còn chưa biết được đâu, các anh chị chưa xuống tới dưới đâu, các anh chị chưa có chinh phục được đại dương đâu. Và cái thứ hai đó là tôi sẽ đưa loài người định cư trên mặt trăng. Đó là hai cái nhiệm vụ của tôi mà tôi sẽ làm đó. Và tôi chắc chắn với các anh chị là sẽ làm thành công đó. Công nghệ vũ trụ của tôi nó không phải như các anh chị đâu. Tôi phóng con tàu ra bên ngoài thế giới là tôi không cần bó lại giống cái hình tròn giống các anh chị rồi chui rút trong đó, ở trong đó là không có đâu. Tôi không cần thiết làm chuyện đó. Khi mà cái công nghệ 520 cực mà nó ra đời rồi đó, là các anh chị sẽ có được những chiếc xe hơi bay. Tức là nó phân tầng như là tầng thứ nhất thì nó bay cao 5 mét, tầng thứ hai thì 10 mét và nó bay ở trên đó, đó. Thì các anh chị lại dùng cái công nghệ mà phân chia làn đường đó, lane đường đó của gọi là những cái chiếc ô tô tự lái đó mà ngày xưa các anh chị hay xài đó, thì các anh chị lại tiếp tục dùng nó vào cái chuyện đó. Vào cái chuyện gọi là công nghệ ô tô tự lái đó, thì cái phần lên đường nó rất là quan trọng nha. Tại vì sau này khi mà các anh chị có những chiếc ô tô bay rồi đó, thì các anh chị phải có lên đường thì mới được, chứ nếu mà không có thì là không có được đâu. Các anh chị sẽ không biết cái cách chia, mà cái đó chỉ chia được trong phần mềm thôi, chia trong phần mềm thôi, chứ ngoài đời các anh chị nhìn không nhìn thấy đó. Mà khi các anh chị làm được những chiếc xe hơi bay rồi là các anh chị đã hiểu cái cách chia lên đường trong phần mềm rồi, thì các anh chị mới chia được ở trên không gian. Tức là trên cao 5-10 mét đó, lúc đó các anh chị mới phân ra thành cái mô hình 3D đó, và các anh chị chia thì mới được. Cái phần này là cái phần ở dưới đất này là cho các anh chị là test thể lực đó, các anh chị rút kinh nghiệm đó. Tại vì cái công nghệ 520 cực là nó đã sắp sửa thành công rồi, hầu như là các anh chị đã nắm được cái cốt yếu của nó rồi. Mà theo như tôi biết đó là các anh chị đã nắm được cốt yếu của nó rồi. Nó rất là đơn giản, nó không có gì khó đâu. Cái anh chị nghĩ là nó ở đâu bao la,
Nó ở đâu là nó gọi là nó sâu xa dưới đá đại dương, nó không bao giờ có, mà nó chỉ đơn sơ thôi. Nhiều khi các anh chị lại nghĩ là cái núi lửa nó phun lên, nhưng mà nó không phải phun lên mà nó bị hút lên. Còn nhiều khi các anh chị nghĩ động đất phải không, là nó sụp xuống, mà nó không phải bị sụp xuống mà là nó hút lên. Tức là ở đó cái lực hút mặt trời nó mạnh quá, nó hút cái thềm lục địa nhóm lên, rồi khi mà trái đất nó quay sang một cái hướng nào đó, phải không, cái lực hút của mặt trời nó lại giảm xuống, nó buông cái thềm lục địa xuống là nó đâm ra động đất, vậy thôi. chứ Cho nên là động đất nó không phải là nó bị sụp xuống, mà gọi là nó bị hút lên rồi buông xuống, là ở đó là hỏi là cái lực hút của mặt trời. Mà cái công nghệ vũ trụ là tôi sẽ nói ở cái video clip kế tiếp, còn video clip này là tôi chỉ nói tới công nghệ ô tô tự lái và thành phố thông minh. Mà đầu tiên là tôi nói tới công nghệ ô tô tự lái và phân chia làn đường gọi là làn đường ở trong phần mềm. Phân chia làn đường thông minh đó là sau này chúng ta sẽ áp dụng nó vào trong những cái chiếc xe hơi bay. Mà ngày xưa là Ả Rập Xê Út là có đưa ra những cái gọi là cái mô hình là taxi bay đó, mà taxi bay của Ả Rập Xê Út đó là chỉ bay bằng động cơ thôi, chỉ bay bằng cánh quạt thì nó không có bay được đâu. Taxi bay bằng 520 cực thì mới bay được. Đó, rồi thì vậy đi, rồi để video clip sau tôi sẽ nói tới vấn đề thành phố thông minh. Chào các anh chị.